our webinar session with our latest solution for the balancing and control. Our newest innovation on the in a range of the control valves is TA Smart. I will share my screen. So, as the last time, if you have any questions, just type in a text box, or we can have we will have a Q&A session after the presentation as well. Nếu các anh chị có câu hỏi nào về liên quan đến van PICV từ buổi lần trước thì mình cũng có thể viết lên cái chat box bằng tiếng Anh hay tiếng Việt thì cũng được. Thì cuối chương trình mình sẽ có phần hỏi và trả lời. Buổi hôm nay mình sẽ làm ngắn hơn buổi hôm trước ạ. Okay, first let me start with explaining what is the TA Smart valve. Đầu tiên thì mình sẽ đi về tìm hiểu van TA Smart là gì. So it is just not another two-way control valve, but has some additional function. Van TA Smart thì không chỉ là một cái van điều khiển hai ngả thông thường mà sẽ có thêm một số các chức năng khác đặc biệt nữa. Okay, first about the construction. In a one valve body, that there is integrated two main parts. Van TA Smart thì bao gồm hai thành phần chính. So first is two-way motorized control valve part with a globe type EQM plug characteristic plug. Thành phần đầu tiên là bộ phận điều khiển lưu lượng, bao gồm là một cái plug điều khiển dạng van cầu và với đặc tính EQM tương tự như van PICV của TA. And one more additional valve is the ultrasonic flow meter over here. Thành phần thứ hai là một cái bộ phận đo đếm lưu lượng sử dụng công nghệ sóng siêu âm. So this ultrasonic flow meter is connected to the control box, which we call it the smart box. Bộ phận đo đếm lưu lượng này thì được kết nối với một cái bộ phận điều khiển thông minh mà bên em gọi là smart box. So the smart box is getting the signals from the ultrasonic sensors, two ultrasonic sensors, and converting these signals to the flow. Bộ phận smart box này thì nhận tín hiệu từ hai cái sensor cảm biến dòng chảy bằng công nghệ sóng siêu âm và bộ phận smart box này nó sẽ đọc cái thông số gửi về từ hai cái sensor này. Also the smart box, there are two temperature sensors connected to the smart box, one external and one integrated into the valve body. Ngoài ra thì còn có thêm hai sensor cảm biến nhiệt độ cũng được gắn với bộ phận smart box này. Một cái sensor được gắn sẵn ở trên thân van và một cái sensor gắn ngoài mình sẽ gắn ở trên đường ống đối diện. So the smart box is receiving the signals from the two temperature sensors and the flow sensor and communicating this data to the BMS system or the other devices. I will show later. Nhiệm vụ của cái smart box này là nhận tín hiệu và đọc tín hiệu từ hai cảm biến dòng chảy và hai cảm biến nhiệt độ và giao tiếp với hệ thống điều khiển của tòa nhà mình. So also the smart box works as the small controller for the valve to control the actuator if the valve opening needs to be adjusted. Và bộ phận smart box này cũng là cái bộ phận điều khiển để mà điều khiển cái bộ phận chuyển động actuator đóng mở cái phạm van trên bộ phận điều khiển lưu lượng. Okay, that's about the construction of the smart valve. And now, okay, let's see what is the existing in the market. The Belimo solution, the energy valve. Thì đấy là cái cấu tạo của van TA Smart, là một cái loại van được thiết kế hoàn toàn mới. Còn bây giờ mình sẽ tìm hiểu thêm về một trong những cái loại van mà hiện có sẵn ở trên thị trường hiện nay. Điển hình là van Energy của Belimo. So the Belimo and also the other companies
that are providing the similar solutions. What they are doing, they are combining two existing products into the one package. Belimo và một số hãng khác họ cũng đưa ra cái solution khá là tương tự, nhưng mà cả cách mà họ làm là họ sử dụng hai cái thiết bị có sẵn, hai cái thiết bị truyền thống và ghép lại với nhau. Which is the ultrasonic or electromagnetic flow meter. Thành phần thứ nhất trên cái van của Belimo là một cái flow meter sử dụng công nghệ là sóng siêu âm hoặc là công nghệ sóng điện tử. The ball valve. Và thành phần thứ hai là một cái van điều khiển dạng van bi. And two temperature sensors. Và gắn với hai cái cảm biến nhiệt độ. So you see here also plant. So this is the two conventional products connected together, and so the IMI R&D went the different way. R&D designed a completely new product, starting with a completely new part, starting from the ultrasonic flow meter, which is also designed by the IMI. Các anh chỉ có thể thấy là ví dụ như Belimo thì họ chỉ là ghép hai cái thiết bị có sẵn vào với nhau để đưa ra để cho nó hoạt động cùng với nhau thôi. Còn thiết bị của TA thì là một cái thiết kế hoàn toàn mới, phòng R&D nghiên cứu và chế tạo ra combine tất cả mọi thứ trong một cái thân van thôi. About the functioning of the TA Smart Valve. So the main function is obviously control. Các chức năng chính ở trên van TA Smart thì chức năng đầu tiên và quan trọng nhất là chức năng điều khiển. So the valve can control the valve itself can control the flow, the cooling output, delta T, or can be controlled by the only position as the conventional two-way control valve. Van TA Smart này là một loại van thông minh, mình có thể thiết lập để cho van này điều khiển theo nhiều kiểu khác nhau, có thể kiểm soát về công suất, kiểm soát về lưu lượng, kiểm soát về độ chênh lệch nhiệt độ delta T, hoặc là kiểm soát về độ mở của van giống như những van điều khiển thông thường. So if talking about the flow control, it's like we can say this is like the balancing and the pressure independent functions, where the smart box will make sure that the flow value is correct at any load condition. Cái van TA Smart này thì có thể được xem như là một loại van điều khiển và cân bằng kết hợp, bởi vì bộ phận Smart Box đã đảm bảo cái lưu lượng cấp đến thiết bị của mình luôn luôn ở cái ngưỡng lưu lượng theo lưu lượng mình mong muốn, chính xác. Also the smart box has some memory, backup memory, where the measured data can be stored for the certain period of time. Bộ phận Smart Box này thì có thể ghi nhớ các thông số đã được đo đếm ở trên hệ thống của mình, và cái thời gian ghi nhớ này cũng khá là dài. And this valve, as we have flow and temperature sensors, we can receive the data, which is delta T, temperatures on the supply and return, also the cooling output, flow, and energy. Từ cái van TA Smart này, thông qua cái bộ phận Smart Box giao tiếp với hệ thống của mình, thì mình có thể ghi nhận được tất cả các cái thông số hiện tại đang có trên hệ thống và có một cái nhìn tổng quan hơn về, thứ nhất là về nhiệt độ nước ở trong hệ thống của mình, độ chênh lệch nhiệt độ, công suất là bao nhiêu, lưu lượng là bao nhiêu. Tất cả những thông số này đều có thể được đọc và ghi ở trên hệ thống BMS. That's why this is called a smart valve, because it's not only the simple control valve, but it's also it works as the flow meter, also the temperature meter, and also as the energy or BTU meter. Cái van này được gọi là van Smart, van thông minh, bởi vì nó không chỉ có là điều khiển lưu lượng để cấp đến thiết bị như những van điều khiển thông thường, mà nó còn có khả năng đọc những cái thông số và quản lý những thông số về năng lượng, lưu lượng, nhiệt độ.
Then all this data can be communicated to the BMS via Modbus backnet, or can be controlled by using analog signal. Thì từ những cái sensor này mình có thể tính toán được năng lượng tiêu thụ rồi hay sử dụng thay thế cho BTU-meter luôn, và tất cả những thông số này sẽ được kết nối với hệ thống BMS thông qua giao thức là Modbus backnet hoặc là giao thức analog. So all this data not only can be sent and recorded in the BMS via Modbus and backnet, but also all the commissioning of the valve, testing of the valve, setting configuration of the valve, and maintenance can be done from the BMS room remotely for all valves on site. Khi mà sử dụng cái van này rồi thì mình không cần thiết là phải trực tiếp ra tận cái van ở ngoài công trường nữa. Mình có thể ngồi ở phòng BMS để điều khiển cái van này, cài đặt cái van này, set up những thông số này từ phòng BMS từ xa luôn. Và những cái thông số này sẽ là thông số tức thời ở trên hệ thống mà mình nhìn trực quan được ngay, không cần phải đo trực tiếp. So it saves a lot of money, labor cost, and also it saves a lot of time for testing and commissioning and configuration of the control valve. Với những cái lợi thế này thì mình có thể tiết kiệm được thời gian, công sức và tiền bạc trong quá trình, đặc biệt là quá trình test and commissioning. So another possibility is via LAN cable to connect the valve to the internet network of the building, and through this internet network, using the cloud service also to do all the commissioning of the valve, configuration, and also the store all the data recorded. Trên cái bộ phận Smart Box này thì có cổng kết nối internet. Thì khi mà mình kết nối dây mạng internet vào cái bộ phận Smart Box này thì những cái dữ liệu này có thể được đọc và ghi thông qua dữ liệu đám mây. Và cái server này là được cung cấp miễn phí bởi nhà cung cấp là TA. Ví dụ như em ngồi ở trong Sài Gòn, em có thể hỗ trợ các anh chị ở ngoài Hà Nội commission chạy thử set up những cái van này thông qua hệ thống internet luôn, hoặc là các anh chị đi công tác ở đâu đó thì cũng có thể kiểm tra được tất cả các thông số trên cái van trên hệ thống của mình từ xa mà không cần nhất thiết là phải ngồi trong phòng BMS hay là ngồi tại dự án. And what is a good thing that there is no any additional cost for the valve or for the cloud service. IMI is providing this free of charge. Cái hệ thống dữ liệu đám mây này thì sẽ được cung cấp miễn phí cùng cái van này từ TA. And then if in case after installation of the valve, we cannot use the BMS or the cloud to commission the valves. We can do this also remotely with our smartphone or laptop via Bluetooth. Nếu mà vì một lý do nào đấy có thể bị như là bị lỗi kết nối với hệ thống BMS, lỗi kết nối với đám mây, mất internet chẳng hạn, thì mình vẫn có thể sử dụng các thiết bị di động như điện thoại di động hoặc là máy tính bảng để giao tiếp với cái van này thông qua Bluetooth. So via Bluetooth, we can connect to all the valves and can do the configuration, commissioning, also take the data readings of the data for the recording. Thông qua Bluetooth và các thiết bị di động thì mình cũng có thể làm được các việc tương tự giống như từ phòng BMS hoặc là qua đám mây, đọc và ghi những cái dữ liệu này, cài đặt các thông số cho van hoạt động. There is one more possibility. If Bluetooth is not allowed in a building or is not working, with the LAN cable, we can use the laptop for the same function to connect directly to the valve and do the commissioning. Thậm chí nếu mà ở một số khu vực nhạy cảm người ta cấm sóng không dây hoặc cấm sóng Bluetooth thì mình có thể sử dụng một cái dây mạng kết nối cắm trực tiếp từ cái thân van vào máy tính bảng, vào laptop để làm cái quá trình cài đặt. Our main features of the smart valve, first is the reduced size and weight. Một trong những cái tính năng của van nổi bật của van TA Smart đấy là về kích thước và trọng lượng nhỏ gọn. Then high accuracy of the flow, cooling output and delta T measurement.
Và thứ hai là với các cái khả năng đo lường chính xác nhờ vào các cảm biến có tiêu chuẩn cao. High controllability and rangeability and the fast response time. Thứ ba là khả năng kiểm soát và hiệu suất kiểm soát của cái van này cao, là cái thông số rangeability là cái thông số mà thể hiện khả năng kiểm soát lưu lượng nhỏ nhất so với lưu lượng thấp nhất. Cái thông số này càng cao thì hiệu suất của cái van này càng cao. I will speak about all these four features in the next slides. So the accurate measurement first. Mình sẽ đi sâu về cái phần mà khả năng đo lường chính xác của van. Accuracy of the flow measurement is plus minus 2% or even better from the 100% to the 5% of the nominal flow of the valve for the water. Khi cái van này được thiết kế ra thì nhà sản xuất sẽ đưa ra cái thông số là nominal flow, là lưu lượng danh nghĩa. Thì cái độ chính xác của cái van này khi đo đếm lưu lượng là cộng trừ 2% của lưu lượng danh nghĩa. So for example, the other competitors do not guarantee any measurement accuracy for below the 25%, and we will see in the next slide. Dạ, hầu hết các cái van khác trên thị trường thì họ sẽ không đảm bảo cái độ chính xác của van khi mà lưu lượng cài đặt xuống thấp hơn 25% lưu lượng danh nghĩa. So if we look at the Belimo data sheet, the measuring accuracy of the flow for the water between -10 and 120 degrees is plus minus 6% for the flows above the 25%. Ví dụ như đây là cái datasheet của van của Belimo thì họ chỉ ghi trong các datasheet là đảm bảo độ chính xác là cộng trừ 6% cho lưu lượng từ 25 cho đến 100% lưu lượng danh nghĩa, tức là dưới 25% thì họ không đảm bảo cái độ chính xác cộng trừ 6% này. Below 25%, there is no the accuracy is not good. It's not very good. Dưới 25% lưu lượng danh nghĩa thì cái độ chính xác nó không còn tốt như vậy nữa. So why this is important? Because actually the 25% of the flow and below, it means that our cooling output, for example, for cooling, will be 58% and below. Cái bên trái của mình là cái biểu đồ về đặc tính trao đổi nhiệt của coil lạnh. Thì cái này mình đã nói ở trong cái buổi seminar lần trước rồi. Cái đặc tính trao đổi nhiệt của coil lạnh là đặc tính vật lý và nó luôn luôn có cái đường cong giống như cái đường cong màu xanh ở bên trái các anh chị nhìn thấy. Thì với 25% lưu lượng cấp tới cái coil lạnh này thì nó sẽ cho ra tới 58% công suất lạnh. So in this case, the biggest part of the cooling season or the heating season, the accuracy of the flow measuring is very bad. Thì phần lớn thời gian sử dụng của hệ thống của mình là khoảng 50% hoặc là thấp hơn dưới 50%, đặc biệt là khu vực phía Bắc của mình có mùa đông thì những cái thời điểm giao mùa thì cái công suất mình sử dụng rất là thấp. Thì dưới 25% này gần như là các cái van của các hãng khác, đặc biệt là Belimo chẳng hạn thì sẽ không có khả năng đo lường và kiểm soát chính xác nữa, tức là gần như toàn bộ thời gian hoạt động là mình không thể đảm bảo các cái thông số mà van gửi về là thông số chính xác. So about the temperature measurement accuracy, the TA Smart Valve is using the PT1000 AA class temperature sensors, which are one of the highest class temperature sensors. Vừa rồi là mình nói đến việc đo lường về lưu lượng. Thứ hai là đo lường về nhiệt độ. Thì các cái sensor được sử dụng trên van TA Smart của TA sử dụng cái loại sensor nhiệt độ PT1000 Plus AA. Thì đây là một trong những cái sensor mà cao cấp nhất hiện có trên thị trường. Which are the much more accurate than for example, Class B sensors used in the energy valve. Cái van của Belimo, van Energy thì họ đang sử dụng cái sensor là PT1000 nhưng mà Class B thì cái độ chính xác của cái Class B nó thấp hơn nhiều so với Class AA. Anh chị có thể nhìn thấy cái đường màu cam phía bên trên là sensor của Belimo, đường màu đỏ phía dưới là sensor của TA. So, looking at the accuracy of the delta T measurement, for example, for the chilled water, is plus minus 0.06 degree or 1.1%.
Dạ, thì với cái sensor tiêu chuẩn cao như thế này thì ở hệ thống lạnh nhiệt độ cấp hồi 6 và 12 delta T bằng 6 thì độ chính xác của các cái sensor của TA là 1,1%. Combining the flow measuring accuracy and delta T measuring accuracy, we have that the cooling output measuring accuracy or the energy measuring accuracy is plus minus 3.1% and better. Dạ, thì công suất lạnh thì được tính toán dựa trên lưu lượng và nhiệt độ chênh lệch cấp hồi, cho nên là cái độ chính xác khi mà đo đếm năng lượng power thì sẽ là tổng cái độ chính xác của phép đo lưu lượng và phép đo nhiệt độ. Thì ở nhiệt độ 6 độ C cho hệ thống lạnh thì để đo đếm năng lượng BTU thì van của TA có độ chính xác là cộng trừ 3,1%. Okay, that's about the accuracy. Then let's speak about the control function. Dạ, bây giờ mình sẽ nói thêm về cái khả năng điều khiển của van TA. So another important feature of the electronic control valves, which is the smart valve, is the fast response time to the flow changes. Một trong những cái quan trọng nhất của van điều khiển điện tử như là TA Smart đấy là cái khả năng đáp ứng nhanh so với những cái thay đổi trên hệ thống, bởi vì cái van này hoàn toàn điều khiển bằng điện tử mà không có các cái bộ phận cơ khí ở bên trong. So our objective is that if when the control system is stable, so the flow also should be stable. Thứ nhất là khi mà hệ thống của mình ở trạng thái ổn định thì tức là lưu lượng đi qua van nó cũng sẽ ở trạng thái ổn định giống như theo thông số mình xét. Even if the pressure in the system is going up and down because of the part load condition. Thì khi mà hệ thống mình ở trạng thái ổn định, tức là cái lưu lượng này không bị ảnh hưởng bởi các cái khu vực khác trong trạng thái part load, thay đổi lưu lượng, thay đổi công suất. So this is the test was done to show the very fast reaction to the flow changes because of the pump head increase by 100 kPa or 1 bar. Đây là cái biểu đồ bản test report thể hiện là cột áp đột ngột thay đổi tăng lên 1 bar so với trạng thái bình thường, tức là nó mô phỏng là một trong những khu vực khác trong tòa nhà của mình tắt đi không sử dụng nữa thì cột áp cấp tới cái nhánh này đột ngột tăng lên. So our flow setting was 975 liters per hour, which is the blue line, and the pump head was suddenly increased by the 1 bar, 100 kPa. Tại cái nhánh này thì mình đang cần lưu lượng set là 975 lít trên giờ, tức là cái đường màu xanh phía sau mà các anh chị nhìn thấy, đây là lưu lượng mà mình cần có cho cái nhánh này. Thì đột ngột cột áp tăng lên thêm 1 bar nữa. So the flow went up quickly, but in 9 seconds the valve was able to reduce the flow back to close to the set point, and 13 more seconds just to the very fine tune to the exactly what was before. Khi cột áp bơm đột ngột thay đổi tăng lên như vậy thì lưu lượng đi qua van nó sẽ cũng tăng lên đột ngột, và này đã bắt đầu lấy lại được cái lưu lượng xung quanh cái lưu lượng cài đặt rồi, thì chạy thêm 13 giây nữa thì trở về mức ổn định. If we look at for example, at the energy valve, the same conditions, same size of the valve for the same flow, it takes 88 seconds after the increase of the pump head to adjust the flow close to the set point, back to the set point. Cái đường màu cam là cái đường thể hiện cái sự phản hồi của van Belimo cùng một cái trạng thái như vậy là cùng lưu lượng cài đặt 975 lít trên giờ và cột áp bơm đột ngột tăng lên 1 bar, thì cái van của Belimo này nó cần tới 88 giây thì mới lấy lại được theo lưu lượng như là lưu lượng cài đặt. So what it means that for this almost 2 minutes, it will be the overflow and overcooling of the building, and this is just a waste of energy and waste of the money.
Tức là trong khoảng thời gian gần 2 phút này thì cái lưu lượng cấp tới thiết bị của mình đang bị thừa và khu vực phòng sử dụng của mình đang bị thừa lạnh. Trong khoảng thời gian này thì là mình đang sử dụng lãng phí cái năng lượng. Another test was done to show the speed when the set points are changing at very low flows from 975 liters per hour to 110 and back to 997. So it's 15 to 20 seconds. Đây là cái thử nghiệm thứ hai để thể hiện cái sự phản hồi nhanh của van. Thì lần này là mình mô phỏng cái việc mà thay đổi lưu lượng tùy đáp ứng theo nhu cầu tải lạnh. Mình sẽ thay đổi từ 975 lít trên giờ xuống mức rất là thấp, chỉ có 110 lít trên giờ, sau đấy quay trở lại 970 lít trên giờ. Thì để xem cái van này nó phản hồi nhanh như thế nào. Thì chỉ trong vòng từ 15 tới 20 giây là van TA Smart đã lấy lại được đúng cái lưu lượng theo cái lưu lượng cài đặt. Also, this test shows how that valve can control very low flows. Ở cái điểm thấp ở phía dưới là thể hiện được là cái van TA Smart này có thể kiểm soát được ở mức lưu lượng rất là nhỏ, 167 lít trên giờ đó thì là chỉ có 0,5% lưu lượng theo lưu lượng danh nghĩa của cái van thôi. Lưu lượng DN50 này có lưu lượng danh nghĩa là 13.400 lít trên giờ và nó có thể kiểm soát được 67 lít trên giờ. So even the 110 liters per hour for the 2-inch valve is not a problem because the minimum flow that the TA Smart can control is 0.5% of the nominal. Do đó là khi mà mình set xuống 110 lít trên giờ thì cái van này vẫn hoạt động rất là trôi chảy mượt mà, không ảnh hưởng gì cả, bởi vì nó còn có thể kiểm soát được cái mức lưu lượng thấp hơn nữa rồi. Then if we look at the energy valve has the problem for the control of the low flows. Even we change the set point, it takes quite some time to react, and then flow drops to zero because the energy valve cannot control such low flows. Cái tương tự như vậy, đường màu cam là thể hiện cái sự phản ứng của van Belimo, thì nó mất thời gian khá là lâu mới bắt đầu dịch chuyển cái độ mở của cái van, và khi mà xuống nó không dừng lại ở 110 lít trên giây mà nó xuống về không luôn, tức là ở cái khoảng lưu lượng 110 lít trên giờ này là van Belimo không kiểm soát được và nó sẽ đưa thẳng về không luôn. Trong cái đoạn này là không có lưu lượng đi qua van. And then also if we want to increase the flow again with the energy valve, actually it takes from here, let's say this is from this point, it takes about 3 minutes for the valve to adjust the flow back to the new set point 970 liters per hour. Thì sau khi mà nó đưa về không như vậy, mình tăng lưu lượng lên cái mức 970 lít trên giờ thì van của Belimo mất khoảng 3 phút mới bắt đầu gần đạt được tới cái điểm set point mới. What it means for the building, that it means that the control system is asking to open the valve and because we need the cooling, but for 3 minutes there is no cooling in a room. Thì cái này nó ảnh hưởng tới hệ thống điều khiển của tòa nhà như thế nào? Thì là bởi vì nó có độ trễ lớn như vậy, trong vòng 3 phút bộ phận điều khiển phòng BMS yêu cầu là mình phải có cấp công suất lạnh đủ cấp vào phòng, nhưng mà trong vòng 3 phút nó vẫn chưa đủ, thì BMS nó sẽ bị confused, nó sẽ ra lệnh là cái van phải mở thêm một chút nữa. And for the valve installation, so the TA Smart valve at this moment is the shortest electronic valve in the market. Van TA Smart thì hiện tại là cái van có kích thước có thiết kế kích thước nhỏ gọn nhất trên thị trường hiện nay. For example, comparing to the energy valve, for the smaller size is 60%. The TA Smart valve is the 60% shorter for the installation length. Ở cùng một kích thước, ví dụ so size nhỏ từ DN20 đến DN50 thì van của TA ngắn hơn 60% so với van của Belimo. For the flange, for the bigger sizes is
the TA smart valve is 30% shorter than the energy valve. Với các van kết nối mặt bích từ 65 đến 125 thì van của TA ngắn hơn 31% so với van của Belimo. Also because the smart valve has the standard line between the flanges, which means that we can replace any existing balancing valve or the flanged control valve with TA smart valve without doing any modification in a piping. Thì bởi vì cái van này của TA có độ dài giữa hai mặt bích là độ dài tiêu chuẩn F1, cho nên mình có thể sử dụng van TA Smart này thay thế bất kỳ một cái van tiêu chuẩn nào ở trên hệ thống mà không gặp vấn đề gì về kích thước cả. So, and that's why we are very interested to provide some sample for any project or the existing building that you have, where we can easily replace the PIBCV or manual balancing valve with the TA smart valve, and just to show the functioning for the customer. Thì các anh chị nếu mà trong các dự án đã hiện hữu của mình có cái van nào mà có độ dài tiêu chuẩn thì TA rất sẵn sàng cung cấp một cái mẫu thử để gắn lên hệ thống để các anh chị xem cái function, khả năng hoạt động của van trên hệ thống như thế nào. So for the summary of the communication, so with the one model of the TA smart valve, we can use all different kind of the communication like Bluetooth, the backnet and Modbus, analog, and also to the cloud. Dạ. Trên cùng một cái model này thì TA chỉ có một model TA Smart này thôi, có thể giao tiếp được với tất cả các hệ thống BMS, với tất cả các giao thức từ Bluetooth cho đến backnet, Modbus hoặc là kể cả analog nữa. Chỉ cần một model thôi, bao gồm tất cả. And finally, where we should use the TA smart valve? Actually, everywhere we can use because the TA smart valve is the control valve, two-way motorized control valve with the measuring functions. So anywhere we need a control, HU, heat exchanger, track unit in a data center, FCU, we can use the TA smart valve. Ứng dụng của cái van TA Smart này thì rất là linh hoạt. Bất kỳ một vị trí nào trên hệ thống mình cần sử dụng van điều khiển hai ngả thì đều có thể sử dụng van TA Smart, bởi vì van TA Smart cũng là một van điều khiển hai ngả nhưng có thêm các chức năng đo đếm, sensor, ghi đọc dữ liệu. So which means that if you use the TA smart valve for example for AHU, then you don't need any manual balancing valve, any other control valve like PIBCV. You don't need any BTU or energy meter. You don't need any flow meter, and also you don't need any temperature sensors. Thì khi sử dụng cái van TA Smart này trên các thiết bị của mình, ví dụ như trên AHU chẳng hạn, thì các anh chị chỉ cần sử dụng đúng một thiết bị là TA Smart thôi, không cần phải dùng thêm bất kỳ một cái sensor nào, không cần sensor nhiệt độ, không cần flow meter, không cần thêm BTU meter, chỉ cần một mình cái van TA Smart là có thể đảm nhận được tất cả các cái nhiệm vụ và các thiết bị khác gắn trên cái circuit đến thiết bị này. So with the one valve, you can do all these functions of the several equipment, which means that there is the saving in installation cost and also on the equipment cost. Dạ, thì với một cái van duy nhất mà có thể làm được nhiều việc như vậy thì mình sẽ tiết kiệm thời gian lắp đặt, tiết kiệm chi phí lắp đặt và tiết kiệm được cả chi phí thiết bị ở trên hệ thống nữa. Okay. So that's the part of the presentation was finished, and I will show you the short video of the functioning, because I cannot show you the otherwise. So we have our R&D chief of the R&D for the smart valve, who is presenting, and I will make a comments because we cannot play the sound on this Teams. Dạ, bây giờ mình sẽ xem các cái function cụ thể trên một video từ phòng R&D của công ty. Okay, let's take a look. This is where you can see the
cross section of the valve. Đây là mặt cắt của cái van. This is the two ultrasonic sensors, 1 and 2. And they are sending the sound waves upstream and downstream the flow to measure the flow speed. Đây là hình ảnh của hai cái sensor cảm biến dòng chảy ultrasonic, nó sẽ đo thời gian đi và thời gian về để tính ra vận tốc và lưu lượng. So then we go to the part for the demonstrations. So we have a small demo unit where we have a smart valve, we have a pump, VSD pump, we have a manual balancing valve to create some pressure drop, and we have a air separator. Đây là mô hình mô phỏng hệ thống có lắp đặt van TA Smart bao gồm bơm, van điều khiển TA Smart và một cái air separator, thiết bị tách khí. Đây là thiết bị tách khí ạ. Bơm ạ. Also, we have two temperature sensors. One temperature sensor is measuring water temperature. Another temperature sensor is measuring air temperature to show you the delta T temperature difference. Hai cái temperature sensor trên bộ mô phỏng này thì một cái là đo nhiệt độ nước và một cái là đo nhiệt độ không khí, để mình có thể mô phỏng là cái chức năng đo nhiệt độ chênh lệch delta T. Then we have a special application to commission and to from the valve, so we can download to the smartphone or tablet. And then when we open this application, this application will scan via Bluetooth all the valves that are in a room. Thì đây là cái phần mềm để giao tiếp với các cái van của TA. Mình có thể download và cài đặt từ các kho ứng dụng trên điện thoại, và cái phần mềm này nó sẽ tự động nhận diện các van có ở trong khu vực có liên kết. So now the application found the smart valve, and also right away we can see the. Trên phần mềm điện thoại này mình có thể nhìn thấy là lưu lượng đang được gửi về từ bộ phận kiểm soát của cái van TA gửi về thiết bị di động của mình để mình đọc. Now we are connecting to this TA smart valve on the demo unit. And we can see all the parameters. Tất cả các thông số ở trên cái van thì đều được hiển thị ở trên màn hình điện thoại của mình, rất là trực quan. Actual flow, cooling output, input signal, opening, delta T, and supply and return temperature. Các thông số bao gồm công suất, lưu lượng, nhiệt độ chênh lệch, độ mở của van. And also there is some gauge to show the current flow of the valve compared to the maximum setting. For example, in this case, our setting is 3,500 liters per hour. This is our max flow, and actual flow is 1745. Thì cái vòng tròn đấy thể hiện là cái tỷ lệ giữa lưu lượng đi qua van và lưu lượng cài đặt maximum trên cái van này là bao nhiêu. Because we have a part load conditions simulation. Bởi vì mình có trong hệ thống của mình sẽ có trạng thái là part load, hệ thống chạy bán tải chứ không phải là full tải. Then we will move to some simulation. So now the input signal from the controller, let's say from the BMS, is reduced to this because we need a less cooling, less flow.
Bây giờ mình sẽ mô phỏng là trong trạng thái bán tải, trong phòng mình cần ít công suất hơn thì BMS sẽ ra tín hiệu để giảm cái lưu lượng cấp tới van. So we can see that when we reduce the set input signal, it will mean that the flow setting is also different, and the valve will start closing to reduce the flow to the 720 liters per hour. Khi mà hệ thống BMS ra tín hiệu giảm công suất xuống thì tín hiệu điều khiển sẽ giảm xuống, tín hiệu điều khiển giảm xuống thì lưu lượng đi qua van cũng sẽ giảm xuống. Okay, it's around the 740 liters per hour. This is our new set point where the valve will control. Also, the next demonstration will be the changing the pump head, reduce the pump pressure to the lower or the high to see how the valve is controlling the flow. Tiếp theo sẽ là cái mô phỏng là thay đổi của đáp bơm để thể hiện một trong những khu vực của mình thay đổi công suất thì nó ảnh hưởng tới cái thiết bị này như thế nào. So now we will reduce the pump head. Reduce the pump head pressure, differential pressure. Bây giờ mình sẽ giảm cái cột áp bơm xuống. And after reducing the pump pressure, we see that actually the flow dropped to 400 liters per hour, but our new set point is 730. Thì khi giảm cột áp bơm xuống thì lưu lượng lập tức giảm xuống theo, mà thì giảm xuống dưới cái lưu lượng cần thiết, lưu lượng set là 700 lít trên giờ. So the valve will start opening then. We see the opening of the valve and the flow increased again to the necessary. Khi mà cột áp bơm giảm xuống như vậy thì lập tức là cái van này nó sẽ mở thêm ra để cho lưu lượng đi qua tăng lên về tới lưu lượng thiết kế, lưu lượng đỉnh dài. Then the next step we will increase the pressure. Mô phỏng tiếp theo là sẽ tăng cái cột áp bơm lên. So after increasing differential pressure, we see the flow also increased more than double. Well, we have an overflow. Khi mà cột áp bơm tăng lên thì lập tức lưu lượng đi qua van nó sẽ tăng lên đến gấp đôi cơ. But in 2-3 seconds, the valve will reduce the flow back to the 700, around 20-30, the set point. Thì trong khoảng 2-3 giây rồi là cái van nó tự động nó đóng hết cái độ mở lại, đóng lại. Đưa lại lưu lượng về theo lưu lượng yêu cầu. Okay, we see that the opening changed and the flow back to the initial value. Thì mình có thể nhìn thấy là trực quan ở trên màn hình là cái lưu lượng thay đổi và độ mở của van đóng mở thay đổi. Then we're looking at the configuration valve. So we can choose, we can set the valve where it's installed on supply or return pipe. Để cài đặt cái van này, cài đặt thông số ngay lúc ban đầu thì mình có thể lựa chọn là vị trí lắp đặt van ở trên đường supply hay là đường return. And then we can adjust certain control settings from the flow control to the, now it's set the flow control or delta T control or position, what we need for that project or system. Thì trên cái phần mềm này sẽ cho mình cài đặt kiểu điều khiển cho cái van này là mình đang điều khiển theo lưu lượng hay điều khiển theo delta T hay là điều khiển theo công suất
thì tùy vào cái nhu cầu sử dụng ở trên dự án để mình lựa chọn cái kiểu điều khiển cho phù hợp. Okay, that was all for the today's TA Smart introduction. And now, if you have any questions, we can discuss that. Dạ, vừa rồi là phần giới thiệu về van điều khiển thông minh của TA. Các anh chị có câu hỏi gì thì mình có thể mở micro lên để nói chuyện trực tiếp với anh Jonas. Dạ, em mời các anh chị ạ. Hello, hello, Jonas. Hello. I have a question for you. Sure. Yes. The smart very fresh, but have requirement special maintenance. This the TA smart. Special requirement for maintenance. Yes. For the maintenance, actually there is the same requirements as for any control valve and the flow meter. So the very important is that the system has no bubbles. I mean, it degassed or deaerated. I think that this is the main requirement just for the flow meter accuracy, because the air, a lot of air in a water affects the accuracy of the measuring of the flow. Em cảm ơn câu hỏi của anh Tuyên, câu hỏi rất là hay ạ. Cái van TA Smart này thì có yêu cầu bảo dưỡng, bảo trì đặc biệt gì hay không? Thì câu trả lời là van này nó cũng chỉ là một cái van điều khiển hai ngã thông thường và có kết hợp các sensor để mình có thể đo đếm. Thì việc maintenance cái van này nó cũng tương tự như việc maintenance các cái thiết bị khác có trên hệ thống như là van điều khiển hai ngã và cái flow meter. Thì để mà một điều quan trọng là để mà có được cái thông số đọc những cái thông số trên hệ thống mình chính xác thì mình cần phải đảm bảo trong hệ thống mình không có khí ở trong hệ thống, thì bởi vì những cái khí ở trong đường ống của mình sẽ làm giảm cái khả năng đọc lưu lượng, đọc nhiệt độ, thì mình cần phải có thiết bị tách khí ở trong hệ thống mình. That's I think the only important requirement. The rest is not really there are no any requirements for the maintenance other than that. Thì ngoài cái việc mà đảm bảo không có khí ra thì cũng không có gì đặc biệt hết cả. Thì cũng giống như khi các anh chị sử dụng các cái flow meter thôi, thì cái này nó cũng là cái tiêu chuẩn thông thường là mình phải tách khí. Yes, thank you. And one more, you know, the cooling weather, you know, not purified. So that's maybe dirty, sticky. It's the place of sensor about temperature or about flow sensor. Have an access to accuracy of sensor after long time use the sensor. You are well. You're talking about the calibration and the verification of the accuracy, correct? And but you know, a long time you use have a dirty sticky in the play of sensor. Yep. Mm-hmm. Have a access of accuracy. So first about the accuracy or the calibration or accuracy checking after some time. So for the flow sensor, actually all the sensors, flow sensor and the temperature sensors are calibrated in a factory, every valve, and we will provide a calibration certificate for every valve. But after some time, okay, it's good to if there is the requirement to check the accuracy. The only possibility is to do the calibration on site only for the temperature sensors. Because the flow sensor, to do the calibration or checking the accuracy of the flow sensor, you need to have another flow sensor. And usually on site is not really practical and possible to do.
So normally here in Singapore, what the customers are doing, they're checking the temperature sensor after some time. Jonas, I understand his questions. I think he's concerned about the dirt and the water quality that affect the sensor after a long time of use. So how to prevent it? Well, you need to have a dirt separators. No, I mean obviously if there's a lot of dirt, after some time, like you say, it can be sticky, and if there are the mirrors in a ultrasonic sensor part where they can the effectiveness can be reduced, and that could be reduce the accuracy. So we need to make sure that the water is clean. The dirty water is not the problem for the measuring accuracy, because the factory tested the accuracy in the dirty water and was no effect. But if some accumulation of a lot of dirt will be inside the sensor part, obviously it will affect, and we need to avoid that with so the solution is to having the dirt separators or flush the system. Dạ, em cảm ơn câu hỏi của anh Tuyên. Câu này cũng rất là hay. Em dịch lại sơ qua như thế này. Câu hỏi của anh Tuyên thì là hệ thống lạnh của mình thường mình sẽ gặp trường hợp là nước không được sạch, nước bẩn, có cặn bẩn ở trong đấy, thì sau một thời gian cái cặn bẩn này nó có ảnh hưởng gì tới các cái sensor và khả năng đọc dữ liệu của sensor hay không? Thì câu trả lời là gần như là không. Từ nhà máy thì các cái sensor này đã được thử nghiệm kể cả trong môi trường nước bẩn, nước đục thì vẫn cho ra cái khả năng đọc lưu lượng và nhiệt độ khá là tốt. Nhưng mà nếu mà một thời gian lâu quá cặn nó lắng ở trên bề mặt cái sensor này thì nó cũng sẽ có thể gây ra một số sai số. Thì để tránh được cái tình trạng sai số trên sensor thì mình phải đảm bảo được chất lượng nước trong hệ thống của mình là nước sạch. Ngoài cái việc mà tách khí thì mình còn phải tách cặn nữa. Thì TA cũng có rất là nhiều thiết bị để đảm bảo chất lượng nước trong hệ thống, kiểm soát nhiệt độ, kiểm soát áp suất, tách khí, tách cặn. Thì có thể là bên em sẽ xin phép tổ chức thêm một cái buổi seminar về việc kiểm soát chất lượng nước và áp suất nước ở trong hệ thống, để mình có thể xem xét đưa thêm sử dụng các thiết bị này vào để đảm bảo cho hệ thống của mình hoạt động tốt nhất. Thì không nói vấn đề về cặn thì không chỉ một mình cái van của TA này sẽ bị ảnh hưởng đâu, mà tất cả các thiết bị khác nó cũng bị ảnh hưởng. Kể cả những cái van như là van PICV thì nó cũng rất là nhạy cảm với cặn bẩn. Kể trong hệ thống mình có cặn bẩn thì nó cũng có thể làm van của mình bị nghẹt, bị tắc. Thì mình dù sao thì cũng vẫn nên có những cái thiết bị để kiểm soát chất lượng như thế. Kể cả BTU sensor hay là sensor nhiệt độ các anh gắn ở trên đường ống thì nó cũng vẫn bị ảnh hưởng giống như cái van của TA thôi. Thì tốt nhất là mình có phương án và thiết bị để kiểm soát chất lượng nước. Yeah, it's just general. Okay, thank you so much. Yeah, actually, I think that Anna mentioned that the dirt and air can be the problem for any equipment, and we need to make sure that the system is protected for that. It will affect not only the smart valve and any other equipment as well. We have problems, and we need to take care of them. Yeah. So that's for this question. Thank you for the question. Any more? Mời các anh chị còn câu hỏi gì nữa không ạ? Maybe later, maybe after the presentation you have. So actually, this is really interesting for us in Vietnam to find the site project where we can provide the sample of the TA smart valve, and it's not a testing, but because the valve is tested already, just to have it as the demonstration for the customer, the functionality and the benefits of this valve against the conventional systems. So what they can do. So if you have in mind certain sites or the projects where the customer, you as the customer, would be interesting to try this valve, we can talk about it. How we can arrange this. Yep. TA sẽ cung cấp một cái mẫu van để các anh chị có thể gắn trên hệ thống của một cái hệ thống nào đấy, và các anh chị cảm thấy là có thể sử dụng cái van này mà mang lại lợi ích, thì bên em sẵn sàng cung cấp một cái mẫu thử để các anh chị gắn lên một trong những dự án của mình để mình so sánh và xem là có thể thay thế các cái van điều khiển hai ngả cũ bằng cái van TA Smart này được hay không.
Let's call Anna. Thử bốc điện thoại lên gọi cho em với kỳ lúc nào. Mọi người có contact của em rồi chứ ạ? Okay, so if there is no more at this moment, no more question, then we can finish the today's webinar, and hoping to hear you from you any comments on the TA Smart valve, any request. There is some. Oh, another question. Okay. Yeah. So, what if on the system they are having existing three-way control valve? Is it possible to replace it with TA Smart? Three-way control valve depends what function. If you're using this control valve for the mixing of the flows, well, you cannot replace. Then you need two TA Smart valves, one on the bypass, one on the main pipe, if you want to have the same functions. So it's not exactly the replacement. Yeah. Câu trả lời câu hỏi là có thể thay thế van TA Smart, có thể thay thế van ba ngả bằng van TA Smart hay không trên hệ thống hiện hữu, thì câu trả lời là có thể có và có thể không. Cái này tùy thuộc vào design thiết kế hệ thống đang sử dụng, là thường hệ thống ống ba ống là điều khiển ba ngả, và nó sẽ có cái đường bypass hồi về nữa. Thì bởi vì van điều khiển TA Smart nó chỉ có hai ngả thôi, thì khi mà nó có cái chức năng thêm đường hồi vào đó nữa thì nó sẽ không đảm bảo được, thì mình phải thay đổi một chút xíu trên design của mình, thêm là cái hệ thống, cái bơm của mình là có phải là bơm có VSD hay là bơm constant gì đó, thì cái này sẽ tùy vào dự án. TA sẽ đưa ra được cái propose nào phù hợp nhất cho các anh chị trên dự án đã hiện hữu của mình. Probably we need to see the schematic and to understand the functioning of the three-way valve in order to exactly to say yes, replacing to the smart two-way TA Smart valve is possible without affecting the function of the equipment. Dạ, thì các anh chị có dự án nào hiện hữu thì vui lòng ít nhất là gửi lại cho bên em xin cái bản vẽ schematic, bản vẽ sơ đồ nguyên lý, để bên em tìm hiểu xem là nếu mà thay đổi cái van đó bằng TA Smart thì có ảnh hưởng đến chức năng của các thiết bị khác trên hệ thống hay không. Nếu mình không còn câu hỏi nào khác nữa thì buổi seminar của mình sẽ kết thúc ở đây. Trong những thời gian sau, các anh chị có bất kỳ câu hỏi nào có cần sự trợ giúp từ hãng về vấn đề kỹ thuật, về vấn đề sản phẩm, thì hãy liên hệ với em qua email hoặc là qua điện thoại. Okay, then thank you for the participation today, and hope you have a good rest of the week, and finally your lockdown will be finished soon, right? Yeah. Is it any plans for government to loose the restrictions? They are planning for ease the curve by 1st of October. Okay, then good. Good. Okay, see you then. Bye. Em chào các anh chị ạ. Cảm ơn các anh chị đã tham gia buổi thảo luận ngày hôm nay. Thank you. Bye bye.